Có một điều ở đây thì là coi như là cô nướng là không có xài trứng. Ở đây là cô không có xài trứng cút đập lên hay là đúng. Không, nói chung nó không đụng hàng ai hết. Dạ. Cho cô không thêm cái loại có trứng cút luôn, không. Ăn cho thêm nó béo béo. Không, cô không đụng hàng, ăn cái đó ớn. Ăn loại như vậy nhiều người ta ăn cả chục cái á. Và ăn cái loại là có trứng cút ăn 2 cái là nó ớn. Xin chào cả nhà, Gia Phú rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với phim Phú Travel. Hiện tại thì mọi người biết Phú đang ở đâu không? Phú đang ở trong gọi là con hẻm và là con đường Nghĩa Hòa. Đó, ở đầu đường mà mọi người thấy là đó là Bắc Hải. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một cái món bánh tráng nướng núp hẻm rất là sâu, nhưng mà rất là nhiều người quay rồi, nhưng mà cái đường đi thì mình nghĩ là nhiều người chưa có biết. Thì Phú có quay đoạn đường rồi đó, mọi người cứ đi từ Bắc Hải gặp cái đường Nghĩa Hòa quẹo vô, đi thẳng vào trong đây sẽ thấy cái nhà màu xanh lá này, nó chưa ở cuối đường nữa nha. Rồi mình quẹo phải qua đây có cái hẻm nhỏ quẹo trái đó, đi một tí xíu sẽ tới địa chỉ là 125/22 đường Nghĩa Hưng. Ở trong đây là đường Nghĩa Hưng, ở ngoài là Nghĩa Hòa. Bánh tráng nướng, thịt nướng. Đây, giờ bán là từ 1 giờ trưa cho tới 10 giờ tối luôn. Tới rồi. Cả nhà đừng quên like, share cũng như ấn nút đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi cả nhà ơi, mình đi sớm sớm mình coi cô Hương nướng thịt nè. Thường là cái giờ này là cô nướng là để cho bán tới chiều luôn hay sao cô? Hay cô nướng dư một khoảng thôi? Không, nướng hết luôn. Nướng hết luôn? Đúng rồi. Nướng hết xong rồi, ví dụ mà hết thì nướng tiếp. Dạ. Bán hết nướng tiếp. Rồi lúc mà nướng bánh tráng thì sẽ bỏ cái thịt lên nướng, thì lúc đó nó cũng nóng cái thịt luôn. Đúng rồi. Đó. Rồi. Ở đây là cô Hương là có bán, là coi như là cái quầy bên đây là của cô Hương là bánh tráng nướng không? Nhà cô hết. Nhà cô luôn, hết luôn. Đó, cái thau thịt kìa. Rồi ơi. Nhìn giống á. Cho chú cho dạ. Đó. Rồi. Thau thịt này chắc cô có ướp nhiều không cô, hay là mình chỉ ướp tỏi muối này nọ thôi cô? Ướp đủ thứ ha. Nhìn đâu có ai nghĩ là bán bánh tráng nướng đâu. Nướng thịt về nhỉ, một là cơm tấm, hai là bún thôi. Lần đầu con mới thấy là có một cái món bánh tráng thịt nướng ở trong đây luôn á. Ở đó Sài Gòn này không có ai bán không có ai bán bánh tráng thịt nướng. Dạ đúng rồi, vì một mình cô thôi đó. Đúng rồi, chỉ một mình cô thôi. Nhà cô bán ở trong đây là bao nhiêu năm rồi cô? Cô bán 20 mấy năm. 20 mấy năm rồi, wow. 20 mấy năm trong hẻm này. Thực ra cái hẻm này nếu mà không ai ở gần đây là không ai biết trong đây có bán món này luôn. Vì con một lần con vô đây rồi, cái đường ở trong đây nó giống như mê cung vậy đó. Đúng rồi. Cô bán 20 mấy năm. Vậy cái thời điểm mà lần đầu mới bán cô làm sao để mọi người biết được cô? Mới bán hả? Dạ, có chắc là ít người biết lắm đúng không cô? Tại hồi xưa là cô bán muống mà, cô bán muống thịt nướng, muống riêu, muống canh, rồi tiếu, mì xào, bánh ướt, nuôi xào. Dạ. Rồi vì sau cái nào cô về đây rồi cô có bánh tráng sẵn nè, rồi cô bán.
Cô chế nó cô bán. Dạ. Đây, một cái bánh tráng nướng giá bình thường là 15.000. Đó. 2 topping là 30.000. Thấy là có ốc nè, hến nữa nè. Trời ơi. Và một cái mà gọi là siêu topping luôn, 45.000 là thịt, phô mai, xúc xích, khô gà, khô bò, ốc, hến. Ôi trời ơi. Hến nữa. Cô là gốc mình ở Huế hả cô hay sao cô? Không, cô ở đây không Huế. À dạ, đây có hến. Là kỳ đi đâu ấy, đây có hến. Ồ, cô mới vừa đem ra này cả nhà. Ốc bu hả cô? Đúng rồi. Ốc bu. Đây là hến. Cái đó là mình đã làm cái gì vậy cô? Đúng rồi, làm xong rồi đó. Nhưng mà là mình làm cái kiểu gì á cô? Con cô làm rồi. Con thấy nó giống sốt sa tế hả cô? Ừ. Hến rồi. Đó, khô gà, khô bò là khô bò dụng. Đúng rồi. Cái hũ ớt đó là cái hũ gì vậy? Ở đó. Là mình cũng bỏ lên bánh tráng mình nướng hả? Đúng rồi. Dạ. Cái sốt hành phi. Đó, ruốc. Cái quầy của cô nhỏ nhỏ xinh xinh thôi. Cái mỡ hành ở trên là tóp mỡ hay là da gà vậy không? Tóp mỡ. À, tóp mỡ. Đây. Thịt nướng. Còn ở dưới là thịt với nấm hả cô? Thịt nấm xào hả cô? Cái gì? Cái thịt bằm hả? Cái này thịt bằm với đâu lắm đâu. Dạ, không có nấm. Ok, bây giờ là Phú sẽ gọi ở đây có giá là 15, 20, 25, 30 và 45. Chắc là Phú sẽ gọi mỗi thứ một giá. Đó, sẽ gọi cái số 1 này, cái số 2 này. Đây là được 15, 20 rồi. Đây là cái 20 này nữa đi ha. Mình lấy cái phô mai xúc xích đi. Số 8, số 15, số 17. Là cái luôn, cái đó mình đây ăn. Đây, cô làm cái số 1. Cái bánh tráng đó là bánh tráng gì vậy cô? Cái gì? Cái bánh tráng mà cô nướng là bánh tráng gì? Bánh tráng thịt. Dạ, không con cái loại bánh tráng đó. À, loại bánh tráng cái nào bánh tráng cái này cái gì? À, nhưng mà ý là con hỏi là bánh tráng trong của dạng kiểu Bắc hay kiểu Nam á cô? Nhiều ở đây. Dạ, con thấy có nhiều loại bánh tráng. Nói chung là kiểu Sài Gòn rồi, hết xin. Đây thì hỏi nhiều. Cái gì? Tại thấy cái này ở nhà thấy cái loại bánh tráng, thấy con thấy cái vỏ nó dày dày. Cái số 1. Đó là thịt bằm, tóp mỡ. Số 2. Cái số 2. Dạ. Rồi có một mình cô đúng không? Giờ này là có một mình cô. Có mình cô thôi, tối nó mới đông, tối con cô nó về. Dạ. Chứ này này cho nó ngủ. Cái số 2. Cái số 2 là có thịt nướng và phô mai. Đúng rồi. Con cứ nói số là cô biết à. Cô thuộc hết rồi. Ôi trời. Đây là một thiên đường ăn vặt luôn nha cả nhà. Nhưng mà bắt đầu về chiều thì mới bắt đầu sẽ có thêm những cái món kia. Những cái món như là kia có giờ luôn. Ủa có giờ luôn hả cô? Muốn ăn có giờ luôn. Có thịt luôn hả cô? Số 1 cũng có thịt luôn. Ủa số 1 cũng có thịt luôn hả cô? Ồ, số 1 con thấy 15.000 con tưởng không có thịt chứ. Cái nào có thịt hết. Cái nào cũng có thịt hết. Ồ. Số 2. Số 2. Tới số 15. Số 15. 8 là phô mai với xúc xích. Tôi nhớ là con cứ nói số không biết rồi. Dạ. Đứng cái nè. Đứng sau cô nè. Trai mình sợ nóng. Có mày nóng. Than hoài cô. Cô nướng quanh năm suốt tháng cô xin nóng. Cái hũ ớt nhìn giống khô quạt á ha cả nhà. Xúc xích. 1/3 cây. Thịt. Ở đây là quận Tân Bình nha cả nhà ơi. 125/22 quận Tân Bình. Thấy chưa, thấy chợ dẫn
chỉ cho mấy đẹp còn mua sá Bắc Hải, Dạ. Trần Phú 272. Dẫn đường vô Không, đâu. con dẫn đường vô luôn rồi, con quay đầy đủ. Mấy đẹp này cứ dẫn đường Nghĩa Hòa này cái hả mệt Đ- lắm, Đi bên đây là mệt lắm. không chịu nổi đâu. Cả nhà cứ đi theo cái đường hồi nãy mà Phú quay, Phú chia sẻ. Nói chung là cứ từ cư xá Bắc Hải gặp Nghĩa Hòa, quẹo vô đâm thẳng cuối đường, quẹo phải quẹo trái là tới liền. Nghĩa Hòa đâu? Cái đường ở ngoài á. Cứ xá Bắc Hải trên Trần Phú. Không, nãy con quay con theo cái bản đường ở ngoài á, nó ghi vậy đó. Cứ chạy theo cái camera quay là tới nơi, một phát một, không cần vòng vèo. Đây là số 15 nè. À, cái này số 15 rồi hả? Đó, một lèo luôn. Lẻo ha. Có ốc nè, có hến nè, thịt nướng, đó là cái số 15. Để nướng xong rồi làm số 17 sau. Dạ. Dạ rồi. Rồi. Có ai mà nghĩ được rằng ở trong hẻm này lại có một nơi ăn vặt như vậy chứ? Một chín nhanh lắm nha bạn, chụp chụp hình đó bạn. Cái này á là bánh tráng này còn có người bắt trước được mà nhân không bắt trước được. Dạ. Nhân không thể nào bắt trước được. Nhân là chủ yếu là cái con nghĩ đây chắc là cái ớt với là cái thịt hả cô? Đúng rồi. Còn á hả? Còn nghe cô còn cái loại bánh tráng mà hồi xưa cô bánh canh bún á, cái loại bánh tráng đó này không ai bắt trước được luôn. Một cái nhanh lắm. Cái này có mở ra, quên mở ra hay gấp ta? Dạ cô cứ để mở đi, một lát hồi con gấp lại. Mở ra cho nó nha. đẹp đi. Dạ. Có một điều ở đây thì là coi như là cô nướng là không có xài trứng. Đối với đây là cô không có xài trứng cút đập lên hay là Đúng. Không, nói chung nó không đụng hàng ai hết. Dạ. Sao cô không thêm cái loại có trứng cút luôn, Không. cho thêm nó béo Không béo. không, cô không đụng hàng, ăn cái đó ớn. Ăn loại như vậy nhiều người ta ăn cả chục cái á. Và ăn cái loại là có trứng cút ra ăn 2 cái là nó ớn. Ồ, này ăn chục cái. Chục cái. Wow. Hai đứa đi với nhau nó hả, mỗi đứa ăn cả chục cái. Nhưng mà cái này là mình có thêm cái sốt gì đặc biệt không cô, hay là chỉ mình Không. chỉ để về ăn hay là xịt tương ớt thêm? Để ăn thôi. Con muốn xịt tương ớt thì con xịt. À vậy Đây, đi. đây. Tá. Số 8. Đây. Đó, cái này có xúc xích, phô mai. Đúng rồi. Biết sao quay bây giờ nó rằm hiểu không? Dạ. Nó đỡ. Nhiều lúc thì buổi chiều nó đông Dạ, đúng quá, rồi. cô không nói chuyện với con được đâu. Tụi con quay tụi con cũng lựa đi vào những cái lúc mà nó vắng vắng rồi nè. Đến lúc mà tụi con quay xong thì khách cũng tới và vô nó cũng là vừa. Vậy nó không có làm ảnh hưởng khách mà cũng không có làm ảnh hưởng đến cô. Tại đôi khi nhiều người ta không có thích cái máy quay trúng người ta. Đó không? Dạ. Khách ngồi cô thấy quay khách khó chịu lắm. Nói chuyện hả? Dạ. Tụi con cũng hạn chế. Nói chung là có người này người kia nhưng mà mình nên hạn chế nó cũng đỡ hơn. Đúng rồi. Đó. Đó. Nó 20 mấy năm không? 25 năm không? Gần 30 năm rồi đó, Gần 27 năm rồi đó. 27 rồi. Ừ. Wow, bánh tráng nướng 27 năm. 15. 15. Ốc hến. Đó, cái này thì nó đầy đặn, bắt đầu càng Cái ngày cuối càng cùng mình chụp hình nha bạn. càng đầy đặn hơn. Đúng rồi. Cái cuối cùng chụp hình sao kịp ta. Cái gì này là sao? Chụp cảnh của ngoài nướng vậy nè. Ở gì đâu thì nướng xong mày lấy ra mày chụp hình. Lát mình để lên cái thủy sao. Ừ. Ủa nhưng mà ngay hồi đầu là đã có nhiều món về chưa cô, hay là lúc đầu thì chỉ có thịt Lúc nướng đầu không? chỉ có thịt nướng không thôi. Đó, Rồi. Cái này cô càng ngày cô càng chế biến ra. chế biến ra thêm. Luôn. Phô mai con bọt cười. Hồi lần trong đây Phú cũng đã quay một món ăn cũng khá là lạ ở trong đây, chia sẻ cho cả nhà. Không biết là có ai chưa xem clip đó không? Là món canh bún và cái món với lại cái cuốn tự chấm với mắm me, rất là hấp dẫn. Nếp hẻm ở gần trong đây nè.
45.000. Đấy, cái này chùm cuối. Khô gà. Full tất bình. Cái ốc bu nó có một cái nước sốt nữa ha. Hến nó cũng có một cái lớp sốt. Rồi. Không vào dùng, gắt lên. Thịt nữa. Trời ơi, ăn này nhìn thôi là thấy no mắt rồi đó. Chuông chà. Wow. Thường người ta tới ăn là ăn cái phần nào nhiều nhất con? Nhớ là người nào mà sang trọng thì ăn số 17. Dạ. Số 2 với lại số 15. Dạ. Thường thường người bình dân thì ăn số 1. Mà nếu mà nhiều người ta ăn nhiều món thì chắc là cái này gọi ra 2 người ăn cắt đôi đúng không? Đúng rồi, hai cái chung. Cái này nhiều nhân quá trời luôn. Ăn chung nó phá nhiều nhân. Dạ. Còn đứa nào thích ăn nữa thì ăn thịt nướng không. Dạ. Ăn cái kêu đĩa thịt nướng không nó ăn. Ở đây cô bán nhiều món lắm thì Phú nghĩ tới là mọi người có tới thì kêu cái này nè, rồi mình cắt ra mình ăn chung, rồi mình ăn thêm những cái món khác nữa, chứ một người ăn cái này là ứ hự à. Ăn ngon miệng thì là cứ việc ăn cái này. Đúng không? Dạ, ngập nhân luôn. Ngập nhân luôn, thoải mái luôn. Rồi xong. Xong. Loạn mắt. Menu quá trời menu. Đây là menu bánh tráng nướng 15.000 cho tới 45.000. Cái loại nào cũng có thịt nướng nha cả nhà. Còn đây là menu các món ăn khác. Đây là các món đồ ăn vặt quen thuộc là món đồ chiên, thanh cua, chả cá, ốc nhồi nè. Phần thập cẩm là 35.000 thì có nhiều thứ. Còn bên đây là các món dạng ăn nhậu được. Đó. Có cái món bánh tráng mè xúc ốc hến nữa nha cả nhà. Bánh xúc ốc, xúc hến ăn á. Rồi khô mực chiên nước mắm ché trộn phá lấu khô cá bóng cá thiều. Rồi xong. Không gian quán ở đây thì cũng nho nhỏ xinh xinh thôi. Xe mình sẽ để dọc ở ngoài hẻm. Khoảng ở đây chứa khoảng được 15 người. Rồi bây giờ Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị và các bạn chúng ta thưởng thức bánh tráng thịt nướng. Đây là cái số 1. Ồ, bánh tráng này nó giòn quá ha. Ăn không là Ăn không cái này trước nha. Chà. Cái nhân này nó không có cái trứng để bám lại thì nó sẽ rớt ra. Cũng nhằn ra tiếng không? Rụng luôn. Đây có cho muỗng nữa. Phòng hờ mà ăn không sợ bị rớt á, mình múc lên nè. Ngon rụng mà. Hơi khó một xíu. Đó, dở ra vậy vậy. dở ra. Ăn một mặt dưới nè. Chóp mỡ. Cái thịt bằm của cô á ướp á, rất là đậm vị.
cay, vừa có ớt rồi trong cái thịt nó có một chút xíu tiêu á, cay nồng, nó lạ. Cái này không có trứng. Đây cái số 2. Ủa phải không? Thịt nướng, thịt bằm, đúng rồi, phô mai 20.000. Đây cái này là ốc bò hến số 15, thịt bằm ốc hến. Đấy, số 8 đây, dễ bị loạn ghê. Ui cái ớt này cay quá cô, công nhận. Cái ớt khô quẹt này mặc dù là nói ít cay nhưng mà nó rất là cay, không cần bỏ thêm tương ớt. Trời ơi cái này nó nặng quá. Dạ, nói chung là cái thì tôi thấy cái nhược điểm cái bánh này nó rất là giòn, kẹp lại hơi bị khó. Đó. Kẹp lại bạn thích thử kẹp lại hả bạn? Ừ, kẹp lại. Èo. Đó, nó bị bể rồi. Rồi. Không được, không được. Kiểu này là mình chỉ ăn bằng muỗng. Nó nhược ha. Có nghĩa là hơi sai tí xíu đúng không? Sai tí xíu. Đó. Cái là bánh này nó giòn. Ốc nè. Cái này coi như đầy đủ. Bây giờ làm sao ta? Rồi bạn cầm lên luôn cái dĩa mình ăn luôn đi. Vậy đi cho nó dễ. Bẻ ra hả? Đấy. Đúng mà từng mảnh Đó, vậy đó. vậy nè. Hợp lý nè. Đó. Khổ quá. Cái này lửa hơi lớn nè, cái bánh này nó hơi cháy chút xíu. Xích lên nè. Đó nè. Đâu rồi? Hến đâu rồi? Kiếm hến. Đây hến này. Rồi. Cái bánh này ăn nó sẽ là vị nó rất là đậm đà, đa phần là vị thịt. Vị thịt nó chiếm phần lớn trên cái hương vị của cái chiếc bánh này. Đấy. Rất là thơm. Thêm ớt luôn. Thêm miếng ớt. Đấy. Lạ không? Và coi như là ở nơi đây dành cho những ai thích về thịt, không trứng. Không mà đúng thiệt, ăn này như cảm giác nó nếu mà có trứng ăn vô đúng là ăn khoảng 2 cái như cô nói. Cái này ngon rồi nhờ cái ớt á. Cái vị ớt nó rất là, nó làm dậy thêm cái hương vị của cái bánh này. Còn quá trời dân luôn. Quá trời luôn. Ok thì ở đây là cô cũng như là giao hàng tận nơi, ship tùy khu vực, nhưng mà đa phần là giao gần hay nha cả nhà. Nếu mà ai ở xa quá thì mình đặt Grab mình lấy. Rồi. Rồi đây giờ mình cầm lên. Nãy giờ quên nói về cái món này ha. Đây là cái món ăn, đây là một món ăn mà nó vô tội nhưng mà luôn bị đem ra bêu rếu, bị chửi. Mọi người hay chửi là lật mặt như bánh tráng đó. Đó. Là cái món này nè. Món này không làm tội tình gì á, tự nhiên cái bị nói lật mặt như bánh tráng. Đây là cái tóp mỡ rồi nha. Cái tóp mỡ ăn ở đây cũng lạ lắm. Không biết cô chiên chiên kiểu gì á thì nó rất là thơm, nó giòn và nó có một chút sao ta, dẻo dẻo á, nó vừa giống bánh mì vụn mà vừa giống cái da heo. Trời ơi nhiều quá. Rồi tôi bẻ miếng này luôn nha. Nói chung là cái bất tiện cái món này là nó bánh tráng nó bị dễ bị bể thôi cả nhà, không có kẹp lại ăn dễ được.
Sau khi ăn thì Phú cảm nhận được là cái ớt này khô quẹt, y chang khô quẹt, chắc là bí quyết. Vị lạ ghê, vừa có ốc vừa có hến, ăn nó rất là nhiều hương vị. Nha tới cái ốc thì nó lại ra một cái hương vị khác. Ăn cảm nhận giống như có ruốc tí xíu ha. Ủa có ruốc mà? Không, ý là cái ruốc mà ruốc mắm ruốc á, ý là dạng giống vậy. Chắc là do cái sốt thì nó hoài cái ruốc nó tạo ra cái hương vị giống được. Ok. Quá giòn. Đẹp có này. Nhưng mà hơi ngược. Rồi, xong. Quay cận luôn. Ngày hôm nay Bánh mì nóng này. ngày hôm nay lại giới thiệu thêm một món ăn vặt nữa vào trong danh sách của chúng ta ở một nơi vô cùng gọi là thâm sơn cùng cốc bí hiểm ở trong hẻm ở quận Tân Bình. Ai là dân ở đây thì chắc chắn là biết là cái hẻm ở trong đây là nó như mê cung rồi. Vậy giá từ 15.000 là loại nào cũng đều có thịt nướng hết. Và cái đặc trưng của bánh của cô ở đây chính là cái ớt. Cái ớt đó nó làm dậy lên mùi và ăn nó rất là đậm đà cái vị, mà ăn nó cay, không cần tương ớt. Thật sự nếu mà không cần tương ớt vô ăn nó vẫn đủ mùi vị, ăn rất là ngon đó. Và nó cay the từ từ. Và những cái thịt hay là những cái thịt nướng nè, rồi những cái thịt bằm nè, cô ướp gia vị rất vừa phải đậm đà. Nãy cũng cả nhà cũng thấy cái thịt là cô cũng không có bỏ trong cái màu gì, nhưng mà khi nướng lên nó lên cái màu ánh lên rất là rất là bắt mắt. Rồi duy chỉ cái bánh là ở đây là cô sử dụng cái loại bánh nó giòn, hành phi cũng giòn nè, ở đây là có dạng chuyên về giòn á, tóp mỡ cũng giòn. Thì cái bánh nếu mà nướng á, nếu mà mọi người mà muốn ăn mà gặp lại là phải gặp ngay từ lúc nướng thì nó mới sẽ không có bị bể, chứ còn mình nãy mình để mỡ ra thì mà ụp lại nó dễ bể đó. Mua về thì mình sẽ đựng trong cái bao mình cầm mình ăn luôn, nó dễ tương đối. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ. Ai yêu thích món bánh tráng nướng mà thích hương vị lạ, thử xem cái vị ở đây xem như thế nào, có phù hợp cả nhà không. Nói chung là vị lạ lắm, mình cũng không biết miêu tả nên nó quá nhiều hương vị trong một cái bánh tráng nướng như vậy đi. Và cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Và đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.